Đông y gia truyền Tấn Khang xin chào các bạn. Hôm nay Đông y gia truyền Tấn Khang gửi đến các bạn video về bệnh cao huyết áp, nguyên nhân, triệu chứng và cách điều trị hiệu quả nhất. Cao huyết áp hiện nay được biết đến là một căn bệnh khá phổ biến và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Vậy cao huyết áp là gì? Làm thế nào để nhận biết các dấu hiệu cao huyết áp và cách điều trị, kiểm soát cũng như phòng ngừa tình trạng trên một cách tốt nhất? Video này sẽ cung cấp cho bạn những kiến thức cơ bản về vấn đề này. Cao huyết áp là gì? Huyết áp là áp lực của dòng máu tác động lên thành các động mạch. Huyết áp được đo bằng đơn vị mm thủy ngân, viết tắt là mm/Hg và được xác định qua hai chỉ số. Huyết áp tâm thu, huyết áp tối đa là áp lực dòng máu tác động lên thành mạch xảy ra khi tim co bóp. Huyết áp tâm trương, huyết áp tối thiểu là áp lực mà dòng máu tác động lên mạch máu xảy ra giữa các lần tim co bóp, khi cơ tim giãn. Cao huyết áp, hay còn gọi là tăng huyết áp là bệnh lý mãn tính trong đó huyết áp tăng cao hơn so với bình thường. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tăng huyết áp được xác định khi huyết áp tâm thu bằng hoặc lớn hơn 140 mm/Hg và hoặc huyết áp tâm trương bằng hoặc lớn hơn 90 mm/Hg. Tăng huyết áp hiện đang trở thành vấn đề đáng báo động tại Việt Nam khi có khoảng 25% dân số mắc bệnh. Đây là một bệnh lý nguy hiểm, có thể gây ra nhiều biến chứng nặng nề và gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống, sức khỏe của người bệnh. Chính vì vậy, việc hiểu rõ các vấn đề liên quan đến cao huyết áp là vô cùng cần thiết để phòng tránh những nguy hiểm do căn bệnh này mang lại. Nguyên nhân gây bệnh cao huyết áp. Cao huyết áp còn gọi là tăng huyết áp được chia làm hai loại là tăng huyết áp nguyên phát và tăng huyết áp thứ phát. Với mỗi phân loại sẽ có những nhóm nguyên nhân gây bệnh tương ứng. Tăng huyết áp nguyên phát. Tăng huyết áp nguyên phát, hay còn gọi là tăng huyết áp vô căn là tình trạng cao huyết áp phát triển dần trong nhiều năm mà không xác định được chính xác nguyên nhân gây bệnh. Đây là loại tăng huyết áp phổ biến nhất, chiếm khoảng 95% số trường hợp mắc bệnh. Tăng huyết áp thứ phát là tình trạng cao huyết áp có thể xác nhận được chính xác nguyên nhân gây bệnh. Tăng huyết áp thứ phát thường ít gặp hơn, khoảng 5%, thường xuất hiện đột ngột và gây ra huyết áp cao hơn so với tăng huyết áp nguyên phát. Dưới đây là một số nguyên nhân thường gặp dẫn đến bệnh tăng huyết áp thứ phát. Các bệnh lý về thận, viêm cầu thận cấp, viêm cầu thận mạn, hẹp động mạch thận. Các bệnh nội tiết, u, tủy thượng thận, hội chứng cu do corticoid gây ra, cường giáp, vân vân. Các bệnh lý tim mạch, hở van động mạch chủ, hẹp eo động mạch chủ, xơ vữa động mạch. Do tác dụng phụ của thuốc, thuốc tránh thai, một số thuốc cường giao cảm, thuốc điều trị hen suyễn. Nguyên nhân khác, rối loạn thần kinh, uống rượu và caffeine quá nhiều, cao huyết áp thai kỳ. Những yếu tố làm tăng nguy cơ mắc bệnh cao huyết áp. Cao huyết áp đa phần là không rõ nguyên nhân, tuy nhiên, người ta nhận thấy rằng khả năng mắc bệnh cao huyết áp có thể tăng lên do một số yếu tố nguy cơ dưới đây. Tuổi tác, người già là đối tượng dễ mắc bệnh cao huyết áp, càng lớn tuổi thì nguy cơ mắc bệnh càng cao. Chủng tộc, cao huyết áp đặc biệt phổ biến hơn ở người da đen, bệnh thường phát triển ở những người trẻ tuổi hơn so với người da trắng. Tiền sử gia đình, bệnh cao huyết áp thường có xu hướng di truyền trong gia đình. Thừa cân hoặc béo phì, cân nặng càng lớn, bạn càng cần nhiều máu hơn để cung cấp oxy và chất dinh dưỡng cho cơ thể. Khi lượng máu chảy qua các mạch máu tăng lên, huyết áp cũng sẽ tăng theo. Chế độ ăn uống không lành mạnh, chế độ ăn quá nhiều muối, hút thuốc lá, uống quá nhiều rượu, caffeine hoặc chế độ ăn quá ít kali, vitamin D đều có thể dẫn đến cao huyết áp. Tâm lý căng thẳng kéo dài. Căng thẳng kéo dài có thể gây tăng huyết áp tạm thời. Mang thai, triệu chứng thường gặp của bệnh cao huyết áp. Cao huyết áp là bệnh lý có diễn biến thầm lặng, hầu hết người mắc bệnh đều không có triệu chứng hoặc biểu hiện nào rõ ràng trong thời gian dài, mặc dù bệnh có thể đã diễn biến khá nghiêm trọng và có thể đe dọa đến tính mạng. Một số người khi bị cao huyết áp có thể gặp các biểu hiện đơn thuần như nhức đầu, hoa mắt, ù tai, chóng mặt, mất ngủ. Tuy nhiên, các triệu chứng trên thường dễ bị người bệnh bỏ qua do chúng không rõ ràng và dễ nhầm lẫn với các bệnh lý khác. Bên cạnh đó, một số người có thể gặp những triệu chứng dữ dội hơn như khó thở, thở gấp khi có cơn tăng huyết áp, chảy máu cam, đỏ bừng mặt, tức, ngực, đau vùng tim, xuất hiện máu trong nước tiểu, thay đổi thị lực. Khi xuất hiện những triệu chứng trên, bệnh cao huyết áp của bạn rất có thể đã ở giai đoạn nặng và nguy hiểm. Bệnh cao huyết áp nguy hiểm như thế nào? Huyết áp cao có thể gây hại cho sức khỏe của bạn theo nhiều cách khác nhau. Nó có thể gây tổn thương đến các cơ quan quan trọng trong cơ thể như tim, não, mắt, thận và động mạch. Huyết áp của bạn càng cao và không kiểm soát được càng lâu thì mức độ tổn thương càng lớn, thậm chí có thể gây tử vong. Dưới đây là một số biến chứng người bệnh cao huyết áp có thể gặp phải mà bạn cần quan tâm. Tổn thương tim, nhồi máu cơ tim, bệnh động mạch vành, đau thắt ngực, suy tim. Tổn thương não, tai biến mạch máu não, xuất huyết não và nhụn não, bệnh não do tăng huyết áp. Tổn thương tại thận, đái ra protein, suy thận. Tổn thương tại mắt, hẹp động mạch võng mạc mắt, xuất huyết võng mạc, xuất tiết, phù gai thị. Tổn thương mạch máu, xơ vữa động mạch, phình tách mạch, viêm tắc động mạch, vân vân.
Như vậy có thể thấy rằng cao huyết áp là một bệnh lý vô cùng nguy hiểm đối với sức khỏe của người bệnh. Vì vậy bạn không nên chủ quan, lơ là mà cần chú ý hơn đến huyết áp của mình để phát hiện bệnh sớm cũng như có các biện pháp điều trị kịp thời và phù hợp nhất. Làm thế nào để biết mình bị cao huyết áp? Bệnh cao huyết áp thường không có dấu hiệu nhận biết rõ ràng. Do đó, cách duy nhất để bạn biết mình có bị cao huyết áp hay không là dựa vào phương pháp đo huyết áp. Bạn có thể đến các cơ sở y tế để được tiến hành đo huyết áp và chẩn đoán xác định bệnh cao huyết áp. Theo WHO, bạn sẽ được chẩn đoán mắc bệnh cao huyết áp khi chỉ số trung bình qua ít nhất 2 lần đo của huyết áp tâm thu, huyết áp tối đa từ 140 mm/Hg trở lên và hoặc chỉ số trung bình của huyết áp tâm trương, huyết áp tối thiểu từ 90 mm/Hg trở lên, trong ít nhất 2 lần thăm khám. Bên cạnh đó, bác sĩ có thể cho bạn thực hiện một số xét nghiệm dưới đây để xác định các nguyên nhân thứ phát có thể gây ra tình trạng tăng huyết áp của bạn cũng như đánh giá các tổn thương cơ quan đích và nguy cơ tim mạch hiện tại. Xét nghiệm nước tiểu, kiểm tra cholesterol và một số xét nghiệm máu khác. Điện tâm đồ, siêu âm tim hoặc thận. Biện pháp điều trị cao huyết áp, mục tiêu điều trị. Mục tiêu điều trị đối với tất cả những người bị cao huyết áp là đưa huyết áp xuống dưới ngưỡng 140/90 mm/Hg hoặc thấp hơn nữa nếu có thể. Các đối tượng đặc biệt và những người có nguy cơ tim mạch cao thì mục tiêu cần đưa huyết áp thấp hơn, ngưỡng 130/80 mm/Hg. Điều trị nguyên nhân. Nếu nguyên nhân gây nên tình trạng cao huyết áp của bạn là do một bệnh lý, nguyên nhân cụ thể gây ra, việc điều trị sẽ cần tập trung khắc phục tình trạng đó. Ví dụ, nếu bạn đang sử dụng một loại thuốc gây tác dụng phụ là tăng huyết áp, bác sĩ có thể cân nhắc thay đổi cho bạn sang các loại thuốc khác có hiệu quả tương tự nhưng không còn tác dụng phụ này. Trong đa số các trường hợp tăng huyết áp thứ phát, huyết áp sẽ trở lại bình thường khi bạn điều trị khỏi hoàn toàn nguyên nhân gây bệnh. Tuy nhiên, một số trường hợp huyết áp vẫn cao ngay cả khi đã điều trị nguyên nhân. Lúc này, bạn vẫn cần thực hiện các biện pháp thay đổi lối sống và sử dụng thuốc điều trị cao huyết áp để kiểm soát huyết áp của mình. Các biện pháp thay đổi lối sống. Nếu bạn bị cao huyết áp, bác sĩ sẽ khuyên bạn áp dụng một số biện pháp thay đổi lối sống dưới đây để cải thiện tình trạng bệnh cũng như nâng cao sức khỏe tim mạch. Chế độ ăn uống lành mạnh, ăn nhiều trái cây, các loại rau lá xanh như bông cải xanh, cải xoăn, rau chân vịt. Ngũ cốc nguyên hạt, protein nạc như cá, thịt gia cầm, các loại đậu, thực phẩm từ sữa ít béo, bổ sung thêm thức ăn giàu kali như măng tây, cam, bưởi và hạn chế tối đa thức ăn có chứa nhiều dầu mỡ, chất béo bão hòa. Giảm muối trong chế độ ăn, hạn chế lượng muối trong khẩu phần ăn hàng ngày bé hơn 6 gam muối hay một thìa cà phê muối mỗi ngày. Bạn cũng nên chú ý đến lượng muối trong thực phẩm chế biến sẵn, chẳng hạn như thịt, cá đóng hộp hoặc đồ ăn mua ngoài. Tăng cường hoạt động thể chất, hoạt động thể chất thường xuyên, vừa sức với các hình thức như đi bộ, bơi, thể dục nhịp điệu. Tập thể dục ít nhất 30 phút mỗi ngày có thể giúp bạn giảm huyết áp đáng kể, giảm căng thẳng, kiểm soát cân nặng và giảm nguy cơ mắc nhiều bệnh về sức khỏe. Duy trì cân nặng hợp lý, tích cực giảm cân, nếu thừa cân, duy trì cân nặng lý tưởng với chỉ số BMI từ 18,5 đến 22,9 và duy trì vòng bụng dưới 90 cm ở nam hoặc dưới 80 cm ở nữ. Hạn chế rượu bia, nếu bạn bị cao huyết áp, bạn nên hạn chế uống rượu bia dưới 3 cốc chuẩn trên ngày đối với nam và dưới 2 cốc chuẩn trên ngày đối với nữ. Một cốc chuẩn tương đương với 330 ml bia hay 120 ml rượu vang hoặc 30 ml rượu mạnh. Ngừng hút thuốc và tránh xa khói thuốc. Ngừng hút thuốc lá sẽ giúp bạn nâng cao sức khỏe tim mạch và hỗ trợ ngăn ngừa các biến chứng tim mạch do cao huyết áp gây ra. Hạn chế căng thẳng. Bạn có thể áp dụng các biện pháp giảm căng thẳng như thư giãn cơ, hít thở sâu, ngồi thiền. Ngoài ra, bạn cũng cần ngủ đủ giấc, 7 đến 8 tiếng mỗi ngày và nghỉ ngơi hợp lý, tránh làm việc quá sức. Theo dõi huyết áp tại nhà. Thường xuyên theo dõi huyết áp của bản thân tại nhà để kiểm soát tình trạng bệnh và đánh giá hiệu quả của các biện pháp điều trị đang thực hiện. Thay đổi lối sống lành mạnh là một mục tiêu đòi hỏi sự kiên trì và có thể khiến bạn gặp nhiều khó khăn khi mới bắt đầu. Vì vậy, bạn hãy thử thực hiện từng thay đổi một và thêm một biện pháp khác khi bạn đã quen với biện pháp trước đó. Duy trì đều đặn các thói quen này cùng nhau sẽ giúp bạn kiểm soát huyết áp của mình một cách hiệu quả. Điều trị bằng thuốc. Khi bạn đã thực hiện các biện pháp thay đổi lối sống nhưng vẫn không kiểm soát được tình trạng huyết áp cao, bác sĩ có thể yêu cầu bạn sử dụng thuốc điều trị cao huyết áp. Những loại thuốc này sẽ hoạt động theo những cơ chế khác nhau để giảm huyết áp. Tùy vào mức độ cao huyết áp, tình trạng sức khỏe và nguy cơ tim mạch, bác sĩ sẽ cân nhắc loại thuốc phù hợp nhất cho bạn. Các loại thuốc thường được sử dụng để điều trị huyết áp cao hiện nay bao gồm thuốc lợi tiểu, Hydroxyzide, Inzapamide, Furosemide, Spironolactone, thuốc ức chế men chuyển A, Benazepsi, Captopril, Enalapril, Imizapsi, Lisinopsi. Thuốc chẹn thụ thể Altensin 2, ARB, Canzesatan, Ibesatan, Losartan. Thuốc chẹn kênh canxi, Amlodipine, Felodipine, Zitiazem. Thuốc chẹn thụ thể beta giao cảm, Abutolo,
atenolol. Thuốc chẹn thụ thể alpha giao cảm, doxazosin, diazosin. Thuốc giãn mạch trực tiếp, tizalazine, minoxidil. Bên cạnh đó, để đạt hiệu quả tối ưu nhất trong quá trình sử dụng thuốc điều trị cao huyết áp, bạn cần lưu ý một số điều sau. Dùng thuốc theo đúng chỉ định điều trị của bác sĩ, không được tự ý dùng hay thay đổi thuốc điều trị. Uống đủ liều, đúng giờ, đều đặn. Duy trì sử dụng thuốc lâu dài, không tự ý bỏ thuốc ngay cả khi huyết áp đã trở về mức bình thường. Lưu ý một số tác dụng phụ và chống chỉ định của thuốc, thông báo ngay cho bác sĩ khi gặp phải các phản ứng có hại trong quá trình dùng thuốc. Phòng ngừa bệnh cao huyết áp. Một lối sống lành mạnh có thể giúp ngăn ngừa bệnh cao huyết áp tiến triển. Vì vậy, bạn hãy thực hiện các biện pháp thay đổi lối sống ngay từ bây giờ, đặc biệt là khi bạn có các yếu tố nguy cơ cao huyết áp, để giảm nguy cơ mắc bệnh và các biến chứng của nó. Đặc biệt, cách tốt nhất giúp bạn ngăn ngừa các vấn đề do cao huyết áp gây ra là phát hiện và điều trị bệnh sớm nhất có thể. Bạn nên đến các cơ sở y tế thăm khám huyết áp định kỳ ít nhất 2 năm một lần, bắt đầu từ khi 18 tuổi. Nếu bạn từ 40 tuổi trở lên, hoặc từ 18 đến 39 tuổi và có các yếu tố nguy cơ cao huyết áp, bạn có thể cần khám huyết áp thường xuyên hơn, ít nhất mỗi năm một lần. Bệnh cao huyết áp có thể được kiểm soát nếu người bệnh tuân thủ điều trị và thay đổi lối sống phù hợp hơn. Hy vọng những thông tin mà Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên sẽ cung cấp cho bạn những kiến thức hữu ích trong việc chăm sóc sức khỏe của bản thân và cả gia đình. Với mong muốn bệnh nhân được sử dụng những loại dược liệu đúng, chất lượng tốt, Đông y gia truyền Tấn Khang không chỉ là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy, uy tín chất lượng mà còn cung cấp cho khách hàng những vị thuốc Đông y, thuốc Nam, thuốc Bắc đúng, chuẩn, đạt chất lượng cao. Các vị thuốc có trong tiêu chuẩn dược Việt Nam đều được y tế kiểm nghiệm đạt chất lượng tiêu chuẩn. Nếu thấy video mà Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.